Chào ngày mới, nắng chan hòa trên sân vườn các bạn ạ. Cây chanh ra trái này này, cây chuối ta, cây bí đổ lùn, cây dưa leo, cây linh sam, cây hoa đậu biếc. Cây hoa xuống chi, cây gừng. Mỗi thứ một chút trồng cho vui các bạn ạ. Hoa hồng misaki. Đây là hoa địa lan. Đây là cây hương thảo mình tự trồng đó, từ cành. Đấy, mỗi thứ một chút trồng cho nó thư giãn, rất vui các bạn ạ. Chúc các bạn có một ngày mới thật nhiều năng lượng và nhiều niềm vui. Cảm ơn các bạn đã theo dõi.